chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải mã tình yêu. Quý vị thân mến, cứ vào khung giờ này của mỗi tuần thì cá nhân Quang Bảo đang rất là trông đợi đến chương trình để mà có thể được tâm sự nhiều hơn với quý vị về những câu chuyện, những tình huống liên quan tới tình yêu. Và ngày hôm nay thêm một cái niềm vui lớn nữa, đó chính là bởi vì Quang Bảo sẽ được gặp lại một người anh, một người đồng nghiệp rất dễ thương, rất tài năng và cũng có rất nhiều những kinh nghiệm trong tình yêu. Chúng ta hãy cùng chào đón diễn viên Ngọc Trai. Chào em. Anh khỏe chứ, làm ăn tốt chứ? Em vẫn tốt, em vẫn tốt. Anh không tốt lắm. Ủa, sao mới vô mà chị không tốt vậy kỳ vậy? Chào các bạn, mình là Ngọc Trai. Ủa vậy thôi hả? Thì vậy thôi chứ em. Mình phải lẹ chứ không thôi là mất thời gian của chương trình. Vậy thôi mình bắt đầu chứ anh. Bắt đầu về chỗ đi anh. Cảm ơn em nha. Tôi lo lắng lắm em. Thường là mấy người này tới đây là lúc nào là cũng là MC thay tôi luôn à. Bảo cho anh một chút không gian riêng xíu. Hai chú xuống xíu. Là cái ghế xuống xíu. Biết chi không? Cho đỡ tủi thân. Okay. Nhưng mà mình gặt vậy quay phim khóc á. Không sao đâu, không sao đâu. Có nói người ta rồi, đúng không? Tại vì là người ta cũng sợ mình bị tủi thân. Nói chung là chân ngắn thưa quý vị. Quý vị thân mến, và như thường lệ của chương trình thì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ 9 cô gái rất xinh đẹp, rất duyên dáng của chúng ta và rất nhiều câu chuyện đang chờ đợi chúng ta phía trước. Và bên cạnh đó thì chúng ta có hai anh chàng cũng rất quen thuộc của chương trình, đó chính là Gia Nguyễn và B-Max. Rồi, ngày hôm nay chủ đề của chúng ta là một chủ đề mà chắc là các cô gái sẽ rất là thích khi kể ra. Và các chàng trai thì là những người sẽ luôn luôn có những ý kiến phản biện về chủ đề lần này. Đó chính là những điều vô tâm của các chàng trai mà các cô gái không thể bỏ qua. Vô tâm. Nhưng mà vô tâm thì nó cũng tùy vào tình huống, nó cũng còn rất là nhiều nguyên nhân khác nhau đúng không? Thì bây giờ ngày hôm nay chúng ta hãy bắt đầu chương trình bằng cách là tìm hiểu tình huống đầu tiên. Việc đó không phải của em, có người khác làm rồi. Ai đây? Câu chuyện này của ai? Câu chuyện đầu tiên là của Misoa. Thì câu chuyện thì đó là Misoa là kiểu là thấy cái anh người yêu của mình là đi làm cần phải chuẩn bị quần áo hay thế kia các thứ, thì mình mới nói rằng là thôi để em làm giùm nha, tại vì Misoa rất là thích ủi áo cho người yêu, rất là thích ủi đồ cho người yêu, thì nói là thôi để em xếp đồ cho em, ủi đồ cho rồi cái các thứ, thì anh nó mới nói là thôi em không cần phải lo, không cần phải làm gì hết, anh đã trả tiền cho người khác làm chuyện này rồi. Sướng. Sướng mà. Không, em không hề thấy sướng nhớ, từ tự nhiên em thấy rằng là cái sự quan tâm đó của mình đó là mình muốn quan tâm đến người ta mà không có được nhận lại, và người ta không có coi mình giống như là một cái phần trong thế giới của họ. Nếu mà như vậy thì làm sao là em nói là người yêu của em vô tâm được, đúng không? Tại vì rõ ràng là người ta cũng quan tâm đến em, người ta cũng không muốn em mệt, cho nên người ta mới thuê người khác làm. Tại vì mình biết là cái ý đó là ý tốt, nhưng mà cái cách mà họ nói như vậy làm cho mình cảm thấy rằng là mình không có làm gì được cho người ta, mình không có trong thế giới đó của người ta. Hoặc là thí dụ như là khi mà anh ấy đi làm đi, thì mình thấy là đi làm buổi trưa cực này nọ kia, mình nói là thôi để em nấu cơm lên cho anh ăn này kia, thì anh cũng nói là thôi không cần, có mẹ anh làm rồi. Có khi nào là tại vì em nấu cơm không ngon không? Hay là em ủi đồ không thẳng không? Không ý. Thì đó, ví dụ như là em bây giờ không cho em làm thử, làm sao biết là em ủi đồ thẳng hay không, hay là nấu cơm ngon hay không. Còn thí dụ nếu như mà nói với em là cái kiểu đó thì em sẽ nói là ủa cái là vì sợ là em kiểu là không có khéo á, cho nên không cho em không nhận những cái điều đó, thì em cũng sẽ bị tổn thương. Ê, vậy khó nói quá nè của mình. Ok, sau khi mà là Misoa đã kể xong câu chuyện của mình rồi thì anh phản biện. Anh phản biện với lại ý kiến của Misoa. Tại sao lại như vậy? Nếu mà là đối với anh trong cái trường hợp đó, em không thể nào nói được điều đó. Là anh cho làm luôn gì? Không, tại vì anh chỉ là cái người làm. Anh trai nói cái gì vậy? Em chưa hiểu anh. Tức là anh trai là cái người làm cái gì đó. Trai sẽ nói là anh là người yêu cầu á. Anh ủi đồ cho bạn gái. Anh là cái người sẽ ủi đồ cho người yêu của anh. Anh là cái người làm tất cả mọi thứ cái đó. Vì trước khi mà tới đây thì anh cũng đã ủi đồ xong rồi. Rồi nếu như mà Ngọc Trai cũng bị bạn gái nói là thôi em không cần cái đó, em cho người giúp việc làm rồi, em không cần anh làm thì sao? Ủa thì khỏe chứ sao, tự nhiên cái mình đừng nghỉ free đúng không mấy chú? Không phải, tại con trai nó khác. Nhưng mà cái này là xuất phát từ nhu cầu của các bạn nữ là mong muốn chăm sóc được bạn trai của mình, đúng không? Mà không cho chăm sóc, không cho làm gì hết thì tự nhiên mình thấy là mình dư thừa trong thế giới của người ta. Nhưng mà nếu mà như vậy ơi, có nhiều thứ để chăm sóc lắm đúng không? Đàn ông mình có nhiều thứ lắm, không phải là về quần áo không, đồ quần áo đó thì tâm sinh lý tình cảm kiểu như vậy. Từ những cái nhỏ nhặt đó mà không cho mình chăm sóc thì chăm sóc cái gì? Anh kể tên liệt kê cho em nghe thử. Bữa cơm ăn nè. Hiện tại bây giờ người yêu em tên gì? Cái chuyện đó chị khó nói đó. Hả? Hiện tại bây giờ người yêu em tên gì?
Thằng đó kỳ quá vậy, bây giờ để anh chửi nó luôn cho em. Nói chung là từ từ chúng ta đang bị đi xa rồi. Mai mốt để cho Lisa làm nha. Không đòi cũng để luôn nha. Bảo bị bùng nổ. Không phải tôi thấy thế này nè, thật ra là nếu mà gọi là cái này là chàng trai vô tâm nó không có đúng, chỉ là chàng trai bị thiếu tinh tế thôi, Không chứ phải đâu còn mà không có nào gọi là vô tâm được. giống như Đúng cái rồi. cách Không quan tâm phải của thiếu người tinh tế ta. mà cái đó là quá là lo lắng cho phụ nữ của mình rồi. Thương quá. Thì mình muốn không nói có kiểu đụng nào vô. cũng được, Kiểu nhưng mà đó là như vậy. thiếu tinh tế. Em có ý kiến một xíu, em nghĩ là chàng trai này á, đôi khi là họ nghĩ là muốn tốt cho bạn gái của mình, không có bạn gái mình Thì đó làm nhiều. nãy anh nói Nhưng rồi mà đó. em nghĩ là họ từ chối á, chưa có được Đúng tinh rồi. tế. Thì đó là thiếu tinh tế. Thì Còn khiến em cho sao? phụ nữ người ta tổn thương. Thì em nghĩ là thiếu tinh tế và vô tâm trong cái lời nói thôi. Mình không Đó. biết làm thế nào để nói một cách đúng nhất cho bạn gái của mình không có hiểu lầm. Cái này là người ta không để ý luôn á, người ta Đúng không để ý rồi. luôn á, chứ Cái mà này, đâu cái không đâu. tại câu Đàn chuyện ông của mà nói Misa. nhiều quá là bị lương lẹo. Phụ nữ thì làm sao mà là thích đàn ông lương lẹo được, đúng không? Đàn ông không nên nói nhiều. Nói gọn gàng. Cái câu chuyện của Misa làm Nhã nhớ tới câu Kiểu chuyện khờ khờ như em được, đúng không? của Nhã. Đúng rồi. Tức là cái ngày hôm đó thì bạn của Nhã rất là nhiều việc và bọn Nhã quyết định á là tụi Nhã, tại vì bạn á là sắp đi công tác ở một chỗ xa và rất là lạnh, thì bạn kêu là bạn cần Nhã giúp bạn ấy đi mua đồ lạnh. Nhưng mà khi mà Nhã đã sắp xếp lịch để mà lên cái giờ đó hẹn gặp bạn, thì khi mà tới đón Nhã thì bạn lại nói là anh đã nhờ người khác mua rồi. Hả? Cái lúc đó Nhã cũng y như Misa, ủa kỳ vậy, em đã sắp xếp giờ để em được đi mua đồ với anh mà tự nhiên anh nói vậy là Cái sao? đó là Nhưng thiếu mà tinh tế chứ không phải đâu. Nhưng mà sau hợp với sự Thời quan hợp. tâm nhưng của mà bạn gái. nhưng mà sau đó anh có nói là thôi bây giờ anh nghĩ là anh có thể dành thời gian này để đi với em, hai đứa mình đi đâu cũng được, em muốn đi đâu. Thì đó, tức là người ta cứ muốn giữ là dành sau. thời gian làm cái chuyện khác. Đúng rồi, nhưng mà Nhã rất là tức, tại vì Nhã cũng muốn được đi mua đồ cho bạn của đúng, mình. đúng. Nhưng mà bạn bảo là thật ra là anh làm như vậy là bởi vì anh sợ em bị mệt, và cái việc đó anh nhờ người khác làm được. Tức là cái bạn này của Nhã thì bạn lại được một cái là bạn giải thích ra cho Nhã nghe. Quan tâm quá cũng bị Tức là nói Các á. bạn trai, nếu mà các bạn nữ muốn làm gì cho mình thì cứ để cho làm không, cái đừng có mà Anh đi ý kiến không ra là không phải là quan đưa tâm ra ý kiến rồi, đó. hiểu không? Em ý kiến biết được không? Em thấy lỗi là ở hai chị á, một chị là mắc ủi quá, một chị là mắc mua đồ quá. Phải đâu, phải đâu. Cái anh kia. Không, Nhã kể câu chuyện Nhã ra là để Misa hiểu là thật ra là quan tâm đó, thương nhiều lắm đó, cho nên mới nghĩ cho mình nhiều như vậy, chứ không Đúng phải là không rồi. quan tâm đâu. Thôi đó Em là câu nghĩ là chuyện tùy mà người, tùy tính nữa. cũng đã qua rồi, Tùy đúng không tính. Misa? Cũng đã không còn quan tâm với nhau được nữa rồi, đúng không? Đúng rồi. Rồi, nói chung là anh thấy nói chung là khó quá ha. Ví dụ như mà người ta giải thích, người ta nói ra nhẹ nhàng thì em có thông cảm không? Không, cũng có giải thích, nhưng mà em cũng biết rằng là đó là ý tốt, không ý là Nhưng mà không phải lại là có ý xấu, nhưng mà đượm buồn. một khi đã khỏi nói giải vậy thích thôi. Đậm buồn Nói chung là là hiểu rồi. Em không ủi đồ của em thì em ủi đồ cho người ta không cho em làm là đúng rồi. Thì lần Người ta nói sau là vẫn đùa quần áo thì của lần người sau ta. em không ủi nữa Thì đúng em chỉ rồi, nói không một lần được ủi thôi, không bao giờ mãi mãi không bao giờ Rồi, em sẽ đó ủi là đồ tình huống của nữa. Misa. Chúng ta hãy cùng đến với tình huống tiếp theo như thế nào nhé. Em giận vì anh không biết vì sao em giận. Suy nghĩ anh. Ơi cái này có nhiều thứ lắm. Cái này có nhiều cái để là, nói là liền sao? luôn. Không Câu hiểu, chuyện Nhã của không hiểu. ai? Không Cái hiểu. này dễ hiểu Của mà. em à. Không có tin. Trời Mời ơi. Lisa Vì Kim. sao em giận? Vì anh không biết. Anh Vì không sao em biết giận là vì sao? em- Đây là có một chuyện xảy. Thường ngày á Đi thì giờ con chị gái em. thì thường hay giận hờn vu vơ, mà nếu mà mình giận mà con trai không có tinh tế, không có biết được mình đang giận thì cảm thấy rất là khó chịu. Câu chuyện của em là có một lần em đi quay về rất là khuya, nhưng mà em kêu bạn trai em đi đón về, thì lúc đó bạn trai em đang đi chơi với bạn cho nên là không có đi đón em được. Lúc đó thì em cũng trả lời tin nhắn vậy thôi, đi chơi với bạn đi em tự về. Xong ảnh cũng, lúc đó là em đã giận rồi nhưng mà ảnh cũng không biết là em đang giận. Rồi xong nhắn tin Do nói bạn chuyện này. thì ảnh cứ hỏi là sao hôm nay em nói chuyện gì kỳ vậy. Ảnh cũng không có quan tâm là em có đang giận hay không, mà ảnh cũng không biết là em đang giận luôn, cho nên là em cảm thấy rất là khó chịu khi mà em giận mà ảnh không có biết được cái việc mà em đang giận. Anh cứ hỏi là sao em thay đổi hay là em nói chuyện kỳ vậy. Trời ơi, không, mà Nhã mà là bạn đó Nhã cũng không biết em giận luôn Quán luôn á. Nhưng mà tại vì Rồi, ta đang đi chơi với bạn, ta vui lắm em ơi. Thì tại em nói là đi chơi đi thì là chị đi thôi chứ, đúng không? nhưng mà nói vậy, nhưng mà trong lúc mình đang nhắn tin nói chuyện nữa thì cái cách mình nói chuyện thay đổi á, mà anh cũng không phát hiện ra được thì cảm thấy rất là khó chịu. Theo Biên nghĩ Không, đây là là từ trường đó hợp giờ bạn rất nhiều trai đó, sẽ người đó rất là thường quan xảy tâm ra em với đúng cô không? gái á. Thì vào ngay cái chỗ đó người ta không có cảm nhận được. Đúng, Đúng thông không? thường Tại con gái vì mình bản vậy. thân anh là anh cũng bị dính cái vụ này nè. Đúng mà mình không hiểu tại sao người ta giận, mà người ta giận vì cái lý do gì, mình đâu có làm gì đâu. Đâu mình phải kiểu mình phải chạy lại cái lịch sử nguyên một ngày của mình làm gì ta đó. Nhiều khi như vậy luôn á. Tôi nói chú Cái này nghe em nè, dính mà.
Tôi nói chú nghe nè, sau này nếu như mà chú hoặc là các bạn nữ đang ngồi bên kia mà là gặp trường hợp như vậy đó, Sao ạ? mình cứ niệm một câu thần chú thôi, Chi không? vậy? Em sai rồi, anh xin lỗi em đi. Là được không? Tự nhiên mọi thứ nó sẽ được giải quyết. Còn cái trường hợp của em mà anh cũng không biết tại sao tự nhiên em giận kỳ cục như vậy. Thì người ta đã Tại vì em không đi đón làm rồi. tại vì em đi làm về khuya mà ảnh không đi rước, cho nên là đi chơi vô tâm, đi chơi với bạn đó, cảm giác như là vô không tâm. nên rước. À, có nghĩa như là bạn Muốn đó rước. là ham chơi, không để ý tới em đúng không? Em giận là đúng rồi em ơi. Anh là em, anh cũng giận. Nó phải. Vậy? Sao á? Thì đúng rồi đúng không? Thì nếu như mà là mình phải đặt bản thân mình vào cả hai phía đúng không? Đúng rồi. Mình đặt vào coi là đàn ông thì mình khác, mình đặt vào phụ nữ là mình khác. Còn nếu mà Rồi giờ anh nếu- đặt về phía đàn ông thì anh sao? Vậy các bạn Giờ nói bây giờ sao? Anh là chỉ người được mới vừa chọn một nói bên đó. thôi. Giờ anh là người... Nếu anh như Anh anh là thì trai bạn nói hay sao? Tao giận ngược lại. Tại sao anh sao giận vậy? Tại vì mắc mới tự nhiên giận, tại vì căn bản là người ta không có đủ thời gian để mà là chăm sóc thôi, phải hiểu cho người ta chứ mắc mới là giận đúng không? Bản thân mỗi người với lại tất cả chúng ta là đều phải có một cái khoảng không gian riêng đúng không? Đúng. Lúc nào 24 trên 24 mà cũng nhìn mặt nhau chán lắm. Đúng rồi. Cái mặt là phải đù lắm rồi đó. Bảo có dùng được cái cây xanh xanh đó cho trai không? Anh Bảo. Không, mà chứ riêng Muốn Ngọc hỏi Trai thì nữa không có luôn. dùng cây gì cả, bởi vì Ngọc Trai Khách chỉ nói mời vậy mà. thôi. Chứ công việc mà toàn thời gian của Ngọc Trai là ở bên cạnh bạn gái. bạn gái công việc toàn thời gian của Ngọc Trai là như vậy. Em hiểu anh mà, tụi anh ngồi lên đây. Rồi, là giận khi mà con trai vô tâm. Cái đó đúng thật là thiếu tinh tế. Nói chung là nãy giờ vẫn thấy được rằng là các bạn trai trong tình huống của các bạn là đang bị thiếu tinh tế. Phải chi mà mình chỉ cần nói một câu thôi, ủa em đi về mệt lắm sao anh không đón em, anh đừng đi chơi nữa, thì chắc là bạn kia sẽ qua đón đó, đúng không? Tại lẽ là nhắn tin như vậy hoài đó em. Tại mình không nói. Còn cho nếu nên- không đón á chị bỏ. Đúng rồi. Chừng nào người ta không đón thì mình giận, đúng rồi. Còn này em kêu đi chơi đi, Nhờ cái chị đi Nhã luôn. nhắn tin thêm câu Nhưng mà đó em mà muốn năm đời là bạn bạn trai biết rồi là đó. bạn đó bạn là mình bỏ không xó có rồi. hiểu em, tại vì giận vậy. Đây tôi đang có cảm giác như là mình đang nghe trong nhà ngoài phố mấy chú. Rồi tiếp theo. Rồi, lên câu chuyện tiếp theo nè. Anh không nhắn đúng tin nhắn mà em mong chờ. Cái này Tao chia tay liền. cái này là Tao chia tay liền. Của ai? Của Linh. Nồi Hai Linh giống luôn. này là Song phải Linh. diệt liền. Xin mời Song Linh. Linh là có cảm nhận Mời với Song Linh luôn. Chị nói trước đi. Linh nói trước đi. Em hả Linh? Cái tình huống. Để nghe. Anh mới nghe người ta giải thích đó chứ em chưa gì nhào nhào. Dạ nói Rồi nói trước đi em chị. nghe. Nói đi. Kính nào đất thọ đi, chị nói trước. Ôi, Chị trời thích ơi. ra em nói trước. Thì thiệt ra em cũng không phải cái kiểu con nít đến mức vậy mà em con nít thiệt. Thì là Cái khuôn mặt luôn luôn. Bất kỳ một người nữ nào mà nhận cái ghế này đều nói những cái câu rất là nó kỳ cục luôn á. Cái này kỳ lắm. thì em đang có cảm tình với anh đó lắm. À. Em cũng nghĩ anh đó có cảm tình với em. Ừ. Nhưng mà sau một Thoại luôn. Đang suy nghĩ không nhắn. sau rồi anh biết một thời gian em nói chuyện em phát hiện ra cái anh này rất là kỳ. Mỗi lần hỏi em là Lại nói dơ hả? no em Dạ. em ăn cơm chưa, em ăn chưa, Có gì đâu. dạ kỳ. ăn rồi nha, rồi xong ăn rồi thôi, xong rồi nói chuyện khác. Nhưng mà em nói em chưa ăn, kêu vậy đi ăn đi nha em. Mà rất nhiều lần lặp lại, ví dụ buổi tối em mới đi quay về xong hỏi là em ăn chưa, em đi ăn, em đã ăn gì chưa, tưởng là em đã ăn gì chưa, mình đi ăn nha. Không, em ăn gì chưa, dạ chưa, em rất mong chờ nha. Em đi ăn đi. Tìm gì ăn đi nha em. Anh biết rồi. Gọi là vui duyên. Em hay gặp nhau mà chị ơi, nếu mà trường hợp Quan đó thì tâm Kim nghĩ mà. là bạn đã giữ mối thôi. Tại lúc đó đang bận dẫn người khác đi ăn rồi. Chừng nào rảnh mới dẫn lên đi ăn rồi. Không thì em không quan tâm. Nói chung là cái chuyện mà có dẫn ai đang cũng được nữa. Nhưng mà chuyện là em đang nhắn tin với người đó, nhưng mà người đó rất nhiều lần như vậy. Kêu là em đi làm gì mà không, em kêu là mà kêu ủa em đã ăn uống gì chưa, em kêu là em chuẩn bị đi ăn nè. Thường á, chuẩn bị đi ăn nè. Em có muốn ăn gì không, anh đưa đi ăn bala bala. Mà ta có thích em không? Em cảm nhận là người đó có quan tâm em, có thích em. Nhưng mà Không phải đâu anh, nhiều khi văn chương nhiều quá nên thành ra tưởng tượng. Khi là em tưởng tượng thôi, chứ người ta đâu thích em đâu. em oh my god, Nhiều khi như vậy. không thích thì đừng nhắn tin, không thích thì đừng có cái kiểu Vẫn sự thôi em nhắn qua nhắn lại. không thích thì đừng có cái Cái kiểu này là em ngủ ngon nha. Không, cái này thì cũng bình thường thôi, nhưng mà kiểu như là có những cái từ làm em hiểu lầm. Nếu như thật sự người đó mà không thích em thì đừng có nhắn tin nhiều với em như vậy. Tại Anh vì hiểu nhiều không? khi thích em đóng phim rồi đó em. Đôi khi đó là cái niềm vui duy nhất của người ta đó em. Hoặc là người ta đang tìm hiểu thì Ờ. sao? Người ta muốn nói chuyện để Hoặc coi là coi cuộc cách đời nói ta không chuyện có nói hợp chuyện với người không. ta, không có mình em chỉ nói chuyện với người ta thôi.
xong rồi. Tụi Các vô bạn nam. duyên nữa. Phản biện đi. Các bạn nam mà Tại sao nếu lại như nhắn cho mà con các gái bạn như vậy? vẫn còn mong muốn có một người bạn gái á thì đừng có coi chương trình này nha. Trời ơi, coi xong rồi tôi thấy con gái nó rối dễ sợ luôn. Bản chất con gái là rắc cái rối gì gì cũng không mà. chịu. Luôn luôn Đúng là vậy không? mà, mọi rắc rối. Một là một, hai là hai. Bây giờ hồi nãy tới giờ mình mới là tới hồi 1 chương 2 của những nỗi thống khổ của chàng trai khi mà quen một bạn gái đó. Khổ gì đâu. Nói chung là bây giờ nhắn Không tin đường cũng nào không biết đỡ. như thế nào hả? Nhưng mà À. cuối cùng là cái chuyện đó không thành đúng không? Hiện tại bây giờ là hai đứa có quen không? Không. Chúc mừng Trời. rồi xong. Nghĩ sao vậy anh? Người ta đâu có thật sự, nếu như vậy thì đâu có thật sự quan tâm mình đâu. Nhưng mà nó Quen- chỉ có là hơi chút xíu thôi đúng không? Như Dạ. em đói thì phải như thế nào, có cách giải quyết cho em chứ. Em ăn đi hả? Anh Ờ, Xã em giao ăn quá. đi, em đi Cái cái này- gì ăn đi. Nhưng mà cái cách nó rất là bực mình á. Xã Khiến giao. mình- rồi cho phép anh mấy phút để nói về cái chính kiến của anh về cái vấn đề của em nha. Em thấy anh thấy là em đang đặt quá nhiều kỳ vọng vào cái chàng trai của em. Thật sự là vậy. Tại vì anh thấy cái tình yêu, mình tạm gọi nó là tình yêu, chứ thực sự là ở cái độ tuổi mà là nó còn khá là bồng bột á, thì nó là tình hứa, tình thề. Toàn là thề với lại hứa không mà các bạn đâu bao giờ làm được đâu, đúng không? Cho nên là trong cái khoảng thời gian đó là chúng ta bị một cái vậy nè, là đặt cái mong muốn của bản thân mình lên cao quá. Tự nhiên cái bạn là phải muốn cái người đó là phải thực hiện những cái điều mà bạn nghĩ sao? Nếu vậy là giống như là bạn đang xem lại một cái bộ phim mà chính bạn là đạo diễn, vậy nó không còn thú vị nữa. Cho nên là đối với anh đó nha, nếu như mà em đặt vào trong cái trường hợp đó và cái người bạn trai đó xử sự y chang như là những cái gì mà là em đã kể hồi nãy luôn, em nên quý người ta. Tại vì sao? Người ta không có cần thiết là phải chăm chút từng cái tiểu tiết nhỏ, người ta chỉ quan tâm tới cái điều quan trọng nhất là cái gì. Em có đói không? Em nếu mà em đói thì em đi ăn đi. Đơn giản vậy thôi em. Em thấy chưa? Đúng không? Em thấy chưa? Một Anh người nói đàn ông thật. của gia đình cho hay. Anh nói thật. Tại vì nếu như mà tụi em á cứ hỏi đàn ông tụi anh những cái câu những cái câu mà thường nhật như vậy á, tụi anh không biết trả lời đâu. Thậm chí là anh ơi bây giờ em đói quá, bây giờ em muốn đi ăn gà nha em. Thôi gà mỡ lắm, kiểu vậy. Ăn vịt nha em. Thôi ăn vịt em bị nổi mẩn. Ăn cái gì cũng không chịu, rồi cuối cùng vậy em muốn ăn cái gì? Cái gì cũng được anh. Câu chuyện muôn thuở đó là câu chuyện muôn thuở. Vậy thì Nhưng mà tại sao? em không vậy nha. Em ăn gì cũng được. Tại em ăn tạ. Thì ok, thì em ăn gì cũng được. Vậy thì tại sao bạn em nói với em á là thôi thì em ăn đi, thì em cứ ăn đi, ăn gì cũng được. Nhưng mà chửi em muốn đó là Tại vì mua em cho mong chờ quá nhiều đúng Thì không? đó, tại Như vì là trai em nói. mong chờ. À. Cuộc sống á, đôi lúc nó không có cái gì nó cũng giống như mình nghĩ đâu em. Em phải tập quen với điều đó đi. Nhưng nha. mà bây giờ ví dụ một cái ở mấy bạn trai nè, tại sao mấy bạn lại nhắn tin hỏi han một cô gái xong rồi hỏi cổ ăn chưa, làm cái gì chưa, hỏi như vậy nhiều để làm gì? Tại muốn Và cua. vậy là Vậy ở mức sao độ họ là nói cua vậy? vậy đúng không? Hết rồi đúng không? Mà đâu phải thằng nào cua cũng dính đâu em. Vậy thì Mỗi thằng nó có một cách cua cái khác nhau chứ, đúng không? Skill riêng. Ừ á. vậy là Thường như vậy á, nếu như mà khi mà là em nhắn vậy mà xong đó em ơi em ăn gì đây nha, hay là em có muốn ăn gì không để anh mua tới cho em nha, bla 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 vậy. Cái bài đó xưa rồi em, cái bài đó cũ rích rồi. Bây giờ nó phải khác. Em ăn gì chưa? Vậy hả? Em tìm cái gì ăn nha, chúc em ăn ngon miệng. Cái sự lạnh lùng đó mới khiến người ta phải suy nghĩ, em đúng không? đó là em hiểu chưa, là tâm lý con trai là lúc đó là chỉ đang tìm hiểu, muốn cua mình thôi. Đó, Cũng thấy quan không? tâm hả? Tại vì nếu như mà khi mà em lúc em càng tức giận là em càng nghĩ về Quan cái tâm chàng tới trai đó người đó nhiều nhiều hơn hơn, không? sẽ nghĩ Và tới khi người đó nghĩ nhiều là lạng quạng em yêu lúc nào em không hay. Nhưng mà cái câu chuyện này mới thấy một cái điều rằng thật ra Gia Linh á không phải là mong chờ quá nhiều vào cái mối quan hệ ở đâu. Mà tại vì đặt nặng cái vấn đề đồ ăn á, hiểu không? Muốn thôi. Cảm ơn Gia Linh. Chúc em ăn ngon miệng. Mời nào Phương Linh. Không, em chỉ nghĩ là có nhiều anh là thích được thể hiện ở trên lời nói thôi, không muốn dẫn đến hành động á, cho nên không có nói. Bắt con phải bỏ tiền dẫn em đi ăn nè, đúng không? Bắt con phải mua đồ ăn cho em. Em đâu có bắt Tốn lòng dẫn ra em đường. đi ăn nhiều tiền đâu. Thôi nói chỉ Ý là là vậy, hiểu Ý không? người ta là vậy thôi. Người ta chỉ cuộc sống muốn sẽ hạnh nói phúc hơn. thôi. Mời Phương Linh. Câu chuyện của em như thế nào? Thật sự ra là cái việc em nói là không nhắn cái tin nhắn thì nó không phải là kiểu chấp vặt nhỏ nhặt từ cái tin nhắn như vậy, mà là Em nói em chấp bằng nhỏ nhặt á. Nói tiếp đi em. Anh chỉ dịch lại thôi. câu Em chuyện nó tiếp khác tục đi em. nhau, tâm lý của mỗi người khác nhau. Nhưng mà là tại vì qua những cái lời mà người ta nhắn cho mình có thể đánh giá được cái mức độ quan tâm và cái sự chăm sóc của người ta đối với mình như thế nào. Đó thì cái câu chuyện của em đó là một cái ví dụ đơn giản thì nó cũng hơi giống của Phương đi Saki gì? giống rồi. Giống như là mình đi quay về khá trễ, đi 2-3 giờ sáng, hoặc là trời lúc đó cũng tối mà trời mưa mà em quay ở rất là xa, rất khó để đón được taxi. Nhưng mà ở đây hả, khi mà người ta hỏi em em đang làm cái gì, em quay gần xong chưa thì đó em quay gần xong rồi.
và cái chỗ của anh có mưa hay là cái gì đó không, chỗ em quay hơi xa và mưa cũng khá to, đi về thì hơi khó. Thì người ta chỉ nói là vậy thôi em quay xong á em đi về cẩn thận nha. Đến đó thôi. Em mong chờ điều gì hơn? Em mong muốn là cái tin nhắn nó sẽ nhiều hơn, nó giống như là đúng rồi, chỉ cần là một câu yêu cầu thôi, em có cần anh đón hay không, là xong rồi. Không biết sao ông lỡ nói cần cái chết à. Không, bây giờ Linh nói lại cái tin nhắn coi các bạn nam đang nghe có hiểu là cái tin nhắn đó ý của mấy bạn nữ là muốn mình tới đón. Biết Thì rồi. bạn em hỏi là em quay đến đâu rồi, em nói là em quay cũng còn một cảnh nữa là xong rồi, mà ở chỗ của anh có mưa không? Chỗ em quay đang mưa rất to, nhưng mà do em quay ở trong studio thì tất nhiên không ảnh hưởng, phải không? Đó, mà ở đây xa quá à, khó đón taxi quá à. Đó, vậy thôi em chỉ nói đến đó thôi, em không có yêu cầu hơn Rồi, nữa các nha. bạn nam đọc cái bây tin giờ nhắn như đưa vậy thì ra sao? chi tiết, đưa ra Rồi tình bây huống. giờ trong trường hợp đó chú làm cái gì? Có hiểu. Mặc áo mưa đi đón đúng không? Còn chú làm cái gì? Tại vì có cái câu là xa quá taxi khó đón, cho nên là Vậy là hiểu đúng nghe nó rồi. Với một phần em hơi cần một cái cánh tại tay vì em giúp nghĩ đỡ là người thân. vào cái lúc mà 2-3 giờ sáng như vậy, chẳng lẽ một cái người quan tâm và yêu thương bạn gái của mình, ok bây giờ có thể đón taxi luôn, mấy bạn yên tâm Sẽ tự có cách. tin và giao cho anh taxi đó hả? Rồi có khi mai thành bạn gái anh taxi chứ còn Bây giờ cũng có Uber Grab nhiều lắm em. anh có hiểu yêu bắt cóc luôn hay là các kiểu gì đấy, ý Anh trong nghĩ trường tới một hợp cái, nào ấy. Cái này là vô tâm thật. Nếu như các bạn nam đây đều hiểu thì đồng ý là vô Thực ra tâm nếu thật. như mà nếu mà phải tùy nữa, nếu mà ngày hôm sau mà người ta có việc gì đó thì sao, người ta đang mệt hay như thế nào, em cũng phải tìm hiểu về tình huống đó Không chứ. phải. Không, em phải. thấy không. Theo bản thân anh á là cái này nó không có rắc rối gì đâu. Nó chỉ đơn giản điều vậy nè. Là bản thân em đã tạo ra cho cái người bạn trai của em á có một cái suy nghĩ em là một người phụ nữ độc lập quá. Thì đúng rồi. Có nghĩa như là người đó nghĩ là tất cả mọi thứ em đều có thể làm một mình được. Đó. Và cái sự xuất hiện của người ta lúc đó là nó hơi bị dư thừa. Cho nên sẽ sinh ra một cái tâm lý là cái gì? Là người ta sẽ nghĩ là đi đón rồi mất công lại lại nói này nói nọ rồi hay là sao đó, là những cái trường hợp người ta suy nghĩ ra trong đầu thôi. Dạ. Hiểu không? Nhưng mà cái mặc định đó là người ta tin rằng là em sẽ về được tới nhà và rất là an toàn. Thì đấy. Chính vì cái điều có đó. cách giải quyết cho Phương Linh là Duy anh trai cũng vừa chia sẻ đó, mà chỉ chia sẻ thêm thôi, là thật sự là khi mà các bạn yêu một bạn trai của mình, mới bắt đầu yêu thì hãy để cho họ có một cái cảm giác rằng là họ đang được chăm lo cho các bạn. Chứ nếu như các bạn lúc nào cũng là những người phụ nữ quá cá tính, quá độc lập và tự chủ trong tất cả mọi cái tình huống, mọi cái hoạt động cuộc sống của mình á, thì đôi khi là bạn nam bạn nghĩ đó chuyện rất là bình thường. Đó. Riết bây giờ đàn ông chỉ có yêu nhau hết trơn. Anh đã nói như vậy là sai rồi. Sao lúc nãy á em để cho người ta quan tâm em, người ta không quan tâm. Cái chuyện em là nó khác em ơi. Em là ăn uống nó khác em ơi. Yêu rồi. Mới cua thôi đó, mấy Với bạn lại nam là đã cho em biết tùy tâm lý vào là họ chỉ đang cua tính thôi. cách nữa, em hiểu không? Đây không có tham ăn. Không có. Ấy em rất thích ăn nhưng mà không phải kiểu ăn tạp thôi. Em đâu có tham ăn đâu, em không hề tham ăn. Bây giờ mình bỏ vào cái vấn đề bao tử nè, bây giờ mình tới cái chỗ khác đi nè. Đây. Câu chuyện tiếp Để qua theo câu nè. chuyện khác đi nè. Anh yêu điện thoại hơn em. Cái này em cũng bị nha. Cái này thì dễ bị trách. Bạn trai của ai yêu điện thoại hơn mình đâu? Oh, Pinky. Mọi người ở đây chắc cũng phải ít nhất là một lần bị cái vấn đề đó. Người ta thường gọi là công nghệ giết chết tình yêu của hai đứa mình. Là em thì có cái bạn trai đó là một người quản lý rất là nhiều người, quản lý rất là nhiều việc, nên em hiểu là công việc anh đó đòi hỏi anh đó là phải giải quyết cho những người khác rất là nhiều, nên thường là hay phải lên máy tính, lên điện thoại. Có một lần á, thì em với người đó đang đi ăn, thì em có một cái chuyện gia đình. Nhắc tới không tức mà muốn khóc luôn. Em cứ kể đi. Em có một cái chuyện gia đình. Ok. Giờ không biết cười hay cái cười đi. Hít thở nè, hít thở. Ôi vậy hả? Thì em ngước lên thì em thấy là anh đó đang cầm điện thoại. Thì em chợt cảm thấy là em không muốn nói nữa. Thì có thể là tại lúc đó là một cái chuyện đó là một cái chuyện quan trọng, em muốn chia sẻ với anh đó, nên em cảm giác rất là tổn thương. Anh cũng không nhìn mặt mình, thật sự là lúc đó em ngước lên em có khóc ngay lúc đó nhưng anh cũng không hề thấy. Đến khi sau đó anh bỏ điện thoại xuống rồi thì em đã hết khóc rồi, thì em có cái mặt rất là giận. Thì anh hỏi em là làm gì mặt chù ụ vậy. Anh đã đâu có thấy là em đã khóc, nên anh cũng đâu có biết là cái chuyện em vừa rồi định kể là nó như thế nào đâu.
thì đó là một trong những cái mà em cảm thấy là rất là khó chấp nhận, một cái sự vô tâm mà rất là khó chấp nhận. Nếu như mà bạn trai bận công việc gì đó phải trả lời điện thoại giải quyết cho một ai thì chắc chắn là người ta sẽ gọi cho anh, yêu cầu anh giải quyết liền. Còn nếu như người ta nhắn tin cho anh, tức là người ta vẫn có thể chờ đợi anh 5 phút, 10 phút, anh giải quyết việc riêng của anh, rồi khi anh online anh sẽ trả lời người đó. Anh không thể nào mà có thói quen là cứ cầm điện thoại, quên mất cái sự hiện diện của người bên cạnh mình. Đáng để suy ngẫm. Căng đó. Các anh trai? Mấy bạn trai sao? Em cũng hay bị, nhưng mà không phải là cầm điện thoại công việc, em hay chơi game ấy. Tin nhắn tới, em thấy tin nhắn cái Anh chị ơi có ngày có ngày gì? chị ơi là phải nói thấy thẳng. hoài đó, đúng không? Kiểu như đang chơi game này thì tin nhắn tới thì em đọc được tin nhắn rồi, xong rồi cũng không có gì quan trọng, cái em lướt lên. Xong rồi chơi Là game. em không trả lời tin nhắn của bạn Cái gái. đó- Lúc mà đang cao trào cái gọi điện thoại tới em bấm tắt. Thế là bị giận, nhưng mà thực ra là em chơi game. Nhưng mà khi mà không, nhưng mà đó là khi mà hai người ở không ở cạnh nhau, còn tình huống mà hai người ở cạnh nhau kìa thì sao? Ở cạnh nhau thì em không cầm điện thoại. Anh trai chắc là không bị cái đó rồi. Bản thân Bimax thì Bimax không có chơi game trên điện thoại, cho nên là khi chơi với bạn gái thì cũng không bao giờ để cái điện thoại nó làm cho hai đứa phải, tại vì khi mà hai bên ở bên nhau là thời gian rất là quý, Đúng rồi. nên mình rất là nhiều thứ để chia sẻ. Cái điện thoại thì nhiều khi cả ngày mình làm việc với cái điện thoại rồi. Thời Thì gian- riêng Bimax thôi, Bimax là như vậy. Người sến như Bimax sâu sắc quá ha. Mấy người sến sến là sâu sắc lắm. Bởi Ê, cái này đánh giá cao đó anh. Bi sến nha. Bi sến. Anh muốn kể cho mọi người nghe một cái mẩu chuyện mà anh đọc được trên mạng. Cái điều mà buồn nhất trong cuộc sống của tụi mình á, đó chính là gặp được đúng người mình thương, muốn chăm sóc họ đến suốt cuộc đời, nhưng mà ở sau lưng của mình không có cái gì cả ngoài sức trẻ, thì người ta đâu có đảm bảo được cái gì đâu. Tới lúc mà là mình đảm bảo được cuộc sống của mình rồi thì người đó không còn bên cạnh mình nữa. Cho nên là mình cố gắng chạy nhanh tới thế nào để chăng nữa mình cũng không bao giờ thắng được thanh xuân. Cái trường hợp của em á, thanh xuân, cái người mà anh nói tới đó chính là em. Em bị mất thanh xuân là cái khoảng thời gian đó. Không phải là cái người đó không chăm sóc cho em đâu, nhưng mà là người ta đang bận tạo dựng cái sự nghiệp cũng như cái cơ ngơi vững chắc thì mới lo cho em được. Và trong cái khoảng thời gian đó, vô tình em lại cần nhiều nhất cái tình cảm anh ta dành cho em. Đó là cái sự đối lập. Kiểu như là người này muốn nhưng mà là phải đủ đã thì người ta mới thực hiện, còn em lại muốn ngay bây giờ, ngay lúc này. Thì chính cái điều đó nó khiến cho tình cảm của em nó gặp trục trặc, thấy không? Và nếu như nha, trường hợp của em nha, hiện tại bây giờ hai người còn quen, anh xin chúc mừng. Còn nếu như hai người không quen với nhau nữa thì em cứ nghĩ đơn giản một điều này thôi ha, là mình chia tay nhau để hoàn thành trọn vẹn lý do sống trên đời. Tại vì những thứ mình mong đợi á, mình đâu có được bên nhau đâu, đúng không? Đồng ý. Phải là mình Nó gặp chỉ là đơn nhau, giản là vậy. Gặp sau nhau sai thời điểm. Hồi nãy tới giờ là lúc Vân sắp ra được một cái kịch bản điện ảnh mới rồi đó em. Thấy ngồi nghe Lúc Vân đang chờ đợi. mà gật gù ghê lắm. Thôi bây giờ tiếp tục câu chuyện khác nào. Tình huống tiếp theo. Ham vui quên ngày kỷ niệm. Cái này bị giận thì Cái này đúng. Nhưng mà câu chuyện cụ thể là sao à? Của ai à? Chuyện của em ạ. Xin mời Vi. Thực ra thì em thấy là hồi nãy giờ câu chuyện chung của mấy bạn thì đều bắt nguồn từ cái việc không biết là tình cảm của bạn trai dành có nhiều cho mình hay không, nhưng mà đa phần bắt nguồn từ cái sự thiếu tinh tế. Đấy là cái cách xử lý của họ như thế nào. Nhưng mà còn bạn trai của em thì hồi lúc em quen mà đó thì kỷ niệm 6 tháng yêu nhau. Đúng vào cái ngày đó thì bạn đó không nhắn một lời, cũng không chúc mừng, bởi vì bạn đó bận đi sinh nhật một người bạn rất là thân. Và nếu như mà bận như vậy thì rồi thì có thể nhắn là hôm nay, có nghĩa là chúc mừng kỷ niệm 6 tháng yêu nhau. Hôm nay bởi vì bận đi sinh nhật của bạn nên anh không thể nào mà dắt em đi chơi được. Thì ngày mai bù như thế nào kia. Thì chắc chắn là con gái sẽ không bao giờ giận đâu. Là kỷ niệm 6 tháng thôi đúng không? Đúng rồi. Không, cái này mình phải hỏi kỹ. Thật ra là đó, quay lại cái câu chuyện nữa là cái gì? Thật ra mình tự tạo thói quen cho nhau thôi. Nếu như không có cái chuyện kỷ niệm 1 tháng, không có cái chuyện kỷ niệm 2 tháng thì cái chuyện mà 6 tháng là chuyện bình thường. Nhưng mà tại vì tụi em đã tự tạo cho nhau một cái thói quen là cứ mỗi tháng phải chúc mừng, cho nên đâm ra là một cái chuyện khó khăn. Không anh, không phải là đâu có ai rảnh đâu mà tháng nào cũng chúc mừng anh.
ai cũng có công việc bận mà, đúng không? Nếu như mà tháng nào cũng chúc mừng được thì quá là tuyệt vời, không? Ghi có điều muốn nói kìa. Nhưng mà em nói em rảnh. Nhưng mà có nghĩa là trước khi mà kiểu lúc mà trước khi mà quen khoảng 1-2 tháng thì cũng kiểu ngồi nói vui vui, kỷ niệm nửa năm mình mình làm một cái hoạt động gì đó nó vui vui nha, là kỷ niệm hai đứa, kỷ niệm ngày đặc biệt của hai đứa. Xong cuối cùng không thấy nhắn tin một lời nào, không thấy hỏi thăm, hỏi sao mà con gái có thể chấp nhận được. Thế là bạn đó có nhớ cái ngày kỷ niệm không đây nè? Nhiều khi bạn đó không nhớ Vô ngày kỷ tâm. niệm 5 luôn. tháng trước đó người ta có nhớ không? Thành ra là nửa năm đó là coi như hoang mang. 5 tháng trước người ta có nhớ không? Tại vì á, với cái tính cách của em á, một khi mà đã giao kèo như vậy rồi, tới ngày kỷ niệm đó em cũng sẽ là người im. Em im, em sẽ không nói bất kỳ điều gì hết, tại vì đã giao kèo với nhau rồi, bản thân em nhớ. Nhưng mà em cũng cần cái sự chủ động từ người con trai. Chắc là người này người ta không có coi trọng ấy. Không phải đâu, tại vì Misa nghĩ là bạn trai đó có thể quên á. Có thể là quên Có thể những ngày quên đó 6 rồi. tháng. Nhưng Mà mà thí dụ như là đi- Misa trong trường hợp của Vi là Misa sẽ nhắc từ tháng thứ 2, thứ 3, thứ 4, thứ 5 là anh ơi tháng thứ 6 đi chơi nha, tháng 6 đi chơi nha, là nhắc như vậy cho nhớ. Tại vì bình thường là phải chuẩn bị. Tại vì cái ngày, thật ra đối với cá nhân của người đó theo tâm lý á, là cái ngày đó là ngày sinh nhật của bạn thân người ta trong suốt bao nhiêu năm tháng trước đó rồi, thì khi nhắc tới cái ngày đó thì người ta sẽ sinh nhật bạn mình, chứ không phải là cái kiểu là tháng thứ 2, thứ 3, sinh nhật 6 tháng quen nhau rồi. Đó thì nếu mà là một ngày á, sinh nhật luôn cho nên ta nhớ. nếu mà là một ngày mà trong năm á, giống như là kỷ niệm yêu nhau đi, như ngày là 20 tháng 1 đi, thì 20 mà người ta sẽ nhớ. Chứ mà còn kêu là 20 tháng 7, tự nhiên anh có nhớ 20 tháng 7 là ngày gì không? Các bạn nam sẽ 20 tháng 7 là ngày gì? kiểu vậy. Cái bạn trai có bị vậy không? Bình thường kỷ niệm em nghĩ kỷ niệm năm mà mới kỷ niệm lần. Nhưng mà thả Chứ không kỷ nửa niệm tháng. thả. Ví dụ như kia đã hứa, nếu như là câu chuyện là đã hứa rồi thì chắc chắn là phải có sự chuẩn bị. Thả kỷ Tại niệm vì từng bây tháng, giờ từng bản tháng thân vậy. anh em hỏi thử, khi mà đến cái ngày 1 năm đi, kỷ niệm 1 năm đi, thì gần đến cái ngày đó anh phải chuẩn bị chứ, đúng không? Phải chuẩn bị quà cáp, rồi phải suy nghĩ mua cái gì nữa. Chị An sao em có nhớ hết những ngày kỷ niệm phải nốt khi quen nhau lại, không? phải nốt lại. Nếu như mà em có bạn gái thì những ngày em phải nhớ là thứ nhất là sinh nhật của bạn gái em, Đúng rồi. thứ hai là ngày kỷ niệm, và thứ ba là sinh nhật của mẹ bạn gái em. 3 ngày đó em phải nhớ. Nên với mẹ luôn. Hay quá. Hay quá. Chịu nhớ Con trai luôn ngày mà sinh đang nhật rất là của mẹ Đỉnh bạn cao. gái. Là đỉnh cao. Tại sao không nhớ sinh nhật của ba bạn gái? Thương mẹ hơn. Con gái là thương ba hơn nha. Con gái là thích Thì cái đó là việc của em, cái đó là suy nghĩ của em, còn cái suy nghĩ của người ta. Được rồi, được rồi. Im đi cho mà mở miệng. em là em ngồi. Thực ra đó như nó là do thói quen thôi. Giống như là nha, nếu như mình quen một người mà tự nhiên lâu lâu mới đầu mà yêu nhau là coi như là cái gì cũng nhớ hết. Trời ơi, hôm nay là 1 tháng ngày đầu tiên mình nhắn tin với nhau nè. Hôm nay là 1 tháng mình nắm tay nhau nè. Hôm nay là 1 tháng mình hôn nhau nè. Rồi hôm nay 1 tháng mình quen nhau nè. Mà nếu mà cứ kỷ niệm cái đó hoài thì làm sao mà nhớ hết được. Cũng được, không sao. Riêng đối với bản thân anh cũng được, không sao. Nhưng mà trong cái trường hợp này là em phải là người tinh tế chứ không phải là người bạn trai. Em biết cái cách nhớ hay nhất là gì không? Là thử một lần quên. Tại vì thí dụ như là sinh nhật bạn gái mình đi, thấy không? Mình thử quên một cái một thôi là đảm bảo tuần đó mày sống không an toàn đâu. Là tự nhiên là nhớ suốt đời luôn, đúng không? Là trong cái trường hợp này, nếu như mà là em có quá nhiều kỷ niệm mà là em muốn lưu giữ và muốn người bạn trai đó phải nhớ, là em chấp nhận với thất vọng dài dài thôi. Tại vì sao? Là cần thời gian để tiếp thu thông tin và cần thời gian để nhớ chứ, đúng không? Nhưng mà sau đó em giải quyết câu chuyện nó như thế nào? Có giận không? Tất nhiên là mặc dù em là người không có để bụng nhiều, nhưng em quyết định là sẽ kiểu tỏ thái độ ra, gọi điện không bắt máy, nhắn tin không trả lời. Rồi thế là khoảng 2-3 ngày sau thì bạn đó chủ động là tới nhà của em để gặp em. Bây Thì giờ là có mình nghĩa tới chương là 2 hồi mình phải 2 thể rồi đó. hiện là từ đó bạn đã nhớ. Tất nhiên Tường là Vi phải là nhớ một cái người ngày không có để bụng nhưng mà chỉ đem câu chuyện của mình kể trên truyền hình thôi. Không, bây giờ là đưa ra hết rồi đó anh. Hết rồi. Trống Vậy rồi. là thoải mái rồi đúng không? Trống rỗng rồi, thoải mái rồi. Rồi, ok. Rồi chúng ta cùng đến với câu chuyện tiếp theo nào. Quên sinh nhật bạn gái. Mới nói cái này là chương 3 hồi cuối nè. Cái này là hồi cuối luôn á. Không quên được rồi. Trâm, câu chuyện của em là như thế nào? Không phải câu chuyện của em đâu. Thôi nhưng mà nếu nó thú vị thì mình sẽ chấp nhận. Rất là thú vị. Anh bảo chắc chắn phải tặng tim cho em. Em kể đây. Nói trước bước hôm qua đâu. Cái câu chuyện này là của bạn em á, là em đã chứng kiến thì em thấy là đây là một cái trường hợp là vô tâm thật sự. Là tại vì là hôm đấy là sinh nhật của bạn em. Thì là cả ngày hôm đấy thì bạn đó là không có nhắn tin gì cho bạn trai của mình hết. Là tại vì không thấy tin nhắn và cũng không muốn là
kiểu là anh ơi hôm nay sinh nhật em, anh có biết không, bạn đó không muốn như vậy thì thử xem là bạn này có nhớ hay không. Thì nguyên ngày hôm đó thì cái bạn trai của cái bạn em á là đi chơi với bạn bè, sau đó là còn đi đá banh nữa, rồi tối về này nọ, xong xuôi hết rồi cái bạn trai đó thì mới nhắn tin cho cái bạn này hỏi là hôm nay có gì vui không, hôm nay có đi đâu chơi không. Thì bạn nữ này mới nói là anh không biết hôm nay là ngày gì hả. Thì bạn nói ngày gì, hôm nay là anh đi đá banh, thì hôm nay là cuối tuần thì anh đi đá banh với bạn bè vui lắm nè, hôm nay em có đi chơi không, tại vì hôm nay tụi mình không có kế hoạch đi chơi. Cái nói bạn em mới nói là hôm nay sinh nhật em mà anh không nhớ hả. Cái xong rồi bạn nam này mới cuống cuồng lên, mới xin lỗi này nọ để giải thích này kia. Thì mặc dù là có tha thứ hay không thì em không biết cái đoạn đó, nhưng mà em nghĩ là dù có xin lỗi hay không thì bạn này cũng đã rất là buồn. Tại vì có thể là ngày 8 tháng 3 hay là ngày gì đó mình có thể không tặng quà, mình có thể không nhớ, vì là những ngày đó dù sao cũng không quan trọng lắm. Được nhắc rồi cho nên đâu quan trọng đâu. Được Facebook những ngày đó là được nhắc rồi. Dạ, nhưng mà cái ngày sinh nhật Facebook cũng nhắc mà anh. Nhưng mà cái ngày sinh nhật nó đáng nói hơn, em nói đi em. Thì đúng rồi, cái ngày sinh nhật đó là mà còn quên á thì là em cảm thấy là người này đáng trách. Và nếu như mà là em á thì là em sẽ unfriend Facebook, chặn vlog các kiểu đó. Bả làm nhiều lắm thôi. Nhưng mà người ta chỉ là vô tình thôi mà. Đúng rồi anh ơi, cái tối kỵ nhất là quên sinh nhật đấy. Nhưng mà quen nhau bao nhiêu lâu rồi em? Hình như là 1 năm ấy. Cả 1 năm anh. 1 năm lận mà. Sinh nhật. Trời ơi, 1 năm, nói tiếng 1 năm vậy thôi, chứ trước đó có năm ngoái đâu có ăn sinh nhật của bạn ở đâu đúng không? Thì là không ăn, nhưng mà ý là năm đầu tiên thì phải ăn và nhớ chứ anh. Chả lẽ cả 1 năm nó không quan tâm bạn gái mình sinh ngày Đầu mấy tiên là luôn? năm để thể hiện tình đợi. Kiểu như là cũng có trường hợp là mình cần phải nhắc với những người như Nhã là Nhã không có nhớ số nè, thì cái người bạn của Nhã tìm cách nhắc Nhã bằng cách là nhắc mỗi ngày như Misa, hoặc là gần tới đó nhắc này, hoặc là tìm cách gài những cái password đó là ngày sinh nhật của bạn đó là Nhã muốn mở là Nhã phải để như vậy. Tức là tạo điều kiện cho mình nhớ cái ngày của người ta. Với những người mà hay quên như Nhã là phải tạo điều kiện để Nhã nhớ. Thì có trường hợp của em cũng có thể là bạn đó là người hay quên. Có bao giờ B-Max quên không? Không, never. Thấy chưa, đâu có ai Tại quên vì được. nếu mà như em nói là mới quen nhau 1 năm thì đó là cái sinh nhật đầu tiên bên nhau đúng không? Đúng rồi. Thì đó là một cái nơi để cái người đàn ông ghi điểm. Ghi điểm, thật sự ghi điểm. Đôi khi là bỏ cái lỡ tâm ghi trạng điểm. lúc đó là người ta muốn mất điểm luôn á. Thua rồi. Là thua rồi. Nhưng mà từ 5 thứ 5 trở đi hoặc là hơn nữa thì đó là tùy người đó như thế nào. Anh trai là chủ đề không hôm bao nay giờ dạt quên sinh nhật của người yêu rồi đúng không? Không bao giờ có chuyện đó. Đâu, nếu mà nói không quên là xạo á. Thật sự sẽ có lúc mình quên. Hên xui lúc đó tự nhiên ai á, đúng rồi, kiểu như là tổ đãi á, kiểu vậy. Xong cái khiến mình phải nhớ, chứ thực sự là không phải lúc nào mình cũng nhớ đâu. Không biết cách biết cách lương lẹo để quay trở lại mà người khác không nhận ra là mình quên. Cá nhân Bảo á là Bảo chưa bao giờ quên ngày sinh nhật của người yêu. Bởi vì là Bảo không bao giờ đi làm trong ngày sinh nhật của người yêu. Mà nếu như bắt buộc phải đi làm sao hoặc là những cái chương trình nào mà nó đã lên lịch sẵn rồi đó, thì là người yêu sẽ luôn luôn đi cạnh Bảo trong ngày hôm đó. Cách như vậy là đỡ quên nhất. Thiệt là không bao giờ có thể quên hết trơn, nhưng mà lúc nào như vậy. Thậm chí là bây giờ thật ra Bảo rất là giỏi về con số, thậm chí sinh nhật bạn Bảo còn nhớ mà. Sinh nhật Nhã Bảo nhớ nè, Misa Bảo nhớ là Linh thì nhớ tháng thôi chứ không nhớ ngày. Nhưng mà cũng mà nhớ tháng thôi mấy. Chưa có quà, sinh nhật mới qua 2 ngày rồi. Con sống qua lâu lắm mà. Đó như vậy là vô tâm đó. Sinh nhật qua 2 ngày rồi mà vẫn chưa được nhận quà. Thôi bà khó quá, nhớ người yêu là đã khó rồi, còn như bạn mà đến mức đó là chết. Trời tội mấy ổng. Nhã làm sao có bao giờ thấy một chàng trai vô tâm chưa? Nhã thấy hả? Cũng có chứ. Có, ví dụ như là hai đứa giận nhau mà rõ ràng biết là hai người đang giận nhau đó. Nhưng mà Nhã có cái tật đó là không cần biết đúng sai á, xin lỗi em trước đi. Kiểu vậy mà không xin lỗi là Nhã cảm thấy người ta vô tâm. Con trai mà kỳ vậy. Nói chung là chị Bu đi trước thời đại đó em. Tôi cảm thấy rất là mệt về chủ đề ngày hôm nay. Nói lên nỗi lòng. Cái này là mình chỉ nói theo cái quan điểm của cá nhân mình thôi nha. Là bí quyết để cho các bạn giữ vững một cái mối quan hệ ta không biết tới bao giờ. Đó chính là chúng ta không nên tranh cãi với lại các bạn nữ. Đúng rồi. Tại vì sao? Bạn thua là bạn thua, mà bạn thắng bạn cũng thua. Vậy thì đấu làm gì? Bởi vậy người ta mới nói có câu nè, nhịn không phải là nhục, nhịn nó mới là đàn ông, hiểu không? Đó là bài học mà Ngọc Trai muốn gửi cho các bạn nam. Còn các cô gái có muốn nói gì với lại các người yêu tương lai của mình hay không? Đúng rồi. Anh hãy tìm tất cả những món gì ngon nhất trên đời và dẫn em đi ăn, ok? Anh sẽ tải cho áp đi. Chỉ vậy thôi đó hả? Không, chỉ nói cần chung thì không em nhắc lại nha, hãy thương em như con là được rồi. Đó, như đó thôi.
Sao, có ai có ý kiến gì nữa khác nữa không? Có thêm một cái điều gì mong mỏi không để mà gửi tâm tư của mình đến các bạn nam? Hy vọng các bạn nam làm điều gì? Em sẽ nghiêm túc nhé. Cái này em sẽ nghiêm túc nhé. Là nếu như mà mình muốn có một mối quan hệ lâu nãy giờ dài. bé đang nghiêm túc à? Nếu như mà mình muốn mọi người cho em nghiêm túc một phút được không? Ok. Nếu như mà mình muốn có một mối quan hệ lâu dài và nghiêm túc thì người con trai đừng nên vô tâm. Đó, em trả lời đúng với lại chủ đề ngày hôm nay. Bạn không cho người ta được cái kinh nghiệm nào luôn á. Vỗ tay cho Mai Bích Trâm. Trời đất ơi. Đây có lẽ là số cuối cùng của Mai Bích Trâm, thưa quý vị. Quý vị thân mến, có thể nói rằng ngày hôm nay là một cái chủ đề mà chúng ta đã thảo luận với rất là nhiều những ý kiến được đưa ra, rất nhiều những cái cách giải quyết được chúng tôi gửi đến quý vị. Thì chỉ hy vọng rằng nếu như bạn nam nào mà muốn có người yêu thì hãy làm như anh Ngọc Trai, là hãy luôn luôn tin một điều rằng phụ nữ luôn đúng. Có cái gì thì cũng hãy quan tâm phụ nữ một chút xíu, tinh tế một chút xíu và chiều chuộng họ một chút xíu, thì kiểu gì hạnh phúc của các bạn cũng sẽ bền lâu cả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Quý vị thân mến, và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau khung giờ quen thuộc của chương trình, đó chính là 22h30 tối chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Quý vị hãy nhấn nút subscribe và ủng hộ cho chương trình Giải Mã Tình Yêu quý vị nha. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào những số sau.